trên đồi hỏi hòn đá nhỏ, con đường nào, con đường nào dẫn đến một dòng sông, một dòng sông mà em vẫn thường ra ngồi giặt áo, và con đò và câu hò theo nước trôi xuôi. Buổi sáng ngồi trên rừng hỏi ngàn lá đổ, con đường nào, con đường nào dẫn đến một miền quê, một miền quê trời hành nắng ruộng khô cằn sỏi đá, đợi mưa về cho lúa đơm bông. Hãy subscribe.